Trần Nguyên Hãn là một nhà quân sự kiệt xuất thời Lê Sơ. Xuất thân từ dòng dõi quý tộc nhà Trần, ông là cháu nội của đại tư đồ Trần Nguyên Đán. Khi nhà Hồ sụp đổ, đất nước lầm nguy dưới ách đô hộ của giặc Minh, Trần Nguyên Hãn sục sôi ý chí cứu nước, cứu dân. Ông đã cùng với Nguyễn Trãi lặn lội vượt đường xa dặm dài, gia nhập nghĩa quân Lam Sơn để chiến đấu chống lại nhà Minh. Nhận thấy tài năng xuất chúng của ông, Lê Lợi đã trọng dụng Trần Nguyên Hãn, mời ông tham gia chiến đấu. Trong hòa ước ký với quân Minh, tên tuổi của Trần Nguyên Hãn được ghi nhận, đứng thứ hai sau vua, cho thấy sự tín nhiệm tuyệt đối của Lê Lợi đối với ông. Sau chiến thắng oanh liệt trước quân Minh vào năm 1428, Lê Lợi lên ngôi, trở thành vua Lê Thái Tổ. Khi tiến hành luận công và trao thưởng cho các tướng sĩ, Trần Nguyên Hãn được phong chức tả tướng quốc, chức quan võ cao cấp thời bấy giờ, đồng thời được ban quốc tính theo họ vua, một đặc ân chứng tỏ sự kính trọng và tin tưởng của vua đối với ông. Tuy nhiên, chỉ một năm sau đó, Trần Nguyên Hãn xin về ở ẩn. Theo Đại Việt Thông Sử do Lê Quý Đôn biên soạn, Lê Lợi đồng ý, nhưng dặn rằng cứ một năm 2 lần phải vào triều chầu vua. Sau khi về quê, ông cho dựng phủ lớn, đóng thuyền to. Chính điều này đã tạo điều kiện cho những kẻ ghen ghét, thừa cơ, buông lời xúi giục nhà vua. Ông bị quy kết lộng hành và có âm mưu phản nghịch. Lê Lợi ra lệnh cho 42 lực sĩ xá nhân đến bắt ông về triều xét hỏi. Trên đường lên kinh thành, ông tự trầm mình xuống bến Đông Hồ trên dòng sông Lô. Sau khi ông chết, Lê Lợi xuống chiếu cho bắt vợ con ông về kinh quản thúc. Gia sản của Trần Nguyên Hãn bị tịch biên. Mãi năm 1455, nhận thấy ông bị oan trái, vua Lê Nhân Tông mới ra lệnh phục chức cho Trần Nguyên Hãn, truy phong là Phúc Thần. Tuy nhiên, theo Đại Việt Sử Ký Toàn Thư, nhân dịp đại xá, vua Lê Nhân Tông đã ban chiếu trả lại ruộng đất và của cải để ghi nhận công lao của những người có đóng góp trong quá khứ, trong đó có cả những người bị kết tội cùng thời với Trần Nguyên Hãn. Mặc dù vậy, trong danh sách những người được hưởng ân xá không hề có tên của Trần Nguyên Hãn. Hay như trong Khâm định Việt Sử Thông Giám Cương Mục năm 1464, vua Lê Thánh Tông chỉ minh oan cho Nguyễn Trãi. Nhà Lê tuyệt nhiên không đả động gì đến Trần Nguyên Hãn. Nghĩa là các đời vua Lê về sau vẫn xem ông là tội phạm mưu phản, hoàn toàn trái ngược với những ghi chép của Lê Quý Đôn là Trần Nguyên Hãn đã được minh oan. Vậy Trần Nguyên Hãn có bị oan trong vụ án mưu phản Lê Lợi? Giả thuyết phổ biến được các tài liệu sử học đề cập về nguyên nhân dẫn đến cái chết của Trần Nguyên Hãn, đó là xuất phát từ sự nghi kỵ của vua Lê Thái Tổ đối với công thần. Bởi lẽ Trần Nguyên Hãn là một người thuộc dòng dõi hoàng tộc nhà Trần. Điều này khiến Lê Thái Tổ e ngại rằng Trần Nguyên Hãn với tầm ảnh hưởng lớn trong triều đình và sự ủng hộ từ nhiều công thần khác có thể trở thành mối đe dọa tiềm tàng cho vương triều mới thành lập. Chính sử cũng ghi nhận sự nghi kỵ này. Theo Đại Việt Sử Ký Toàn Thư có ghi chép, trước kia Thái Tổ tuổi già nhiều bệnh, lại thêm quận vương, tư tề, điên cuồng bệnh bạ. Vua, Thái Tông thì còn trẻ thơ, mà Trần Nguyên Hãn, Phạm Văn Sảo đều có công giúp nước, rất được người đương thì trọng vọng. Nguyên Hãn lại là con cháu nhà Trần, mà Văn Sảo lại là người kinh lộ, lo rằng sau này có chí khác. Ngoài mặt tuy lấy lễ, ý tôn sùng, nhưng trong lòng vẫn ngờ. Sự lo lắng của Lê Lợi đối với hậu duệ nhà Trần, mà ở đây là Trần Nguyên Hãn, hoàn toàn có cơ sở. Khi xét trên bối cảnh lịch sử, vào năm 1406, quân Minh xâm lược Đại Việt đã lấy cớ phù Trần diệt Hồ, có nghĩa là giúp khôi phục nhà Trần và tiêu diệt nhà Hồ. Mối lo ngại này càng trở nên rõ ràng và nghiêm trọng hơn khi nhà Minh liên tục gây sức ép, sử dụng chiêu bài khôi phục nhà Trần, đe dọa triều đại mới của Lê Lợi. Theo Đại Việt Sử Ký Toàn Thư, trong 2 năm 1428 và 1429, nhà Minh đã cử những người như Lã Nhữ Kính,
từ Vĩnh Đạt mang sắc thư sang Đại Việt để yêu cầu tìm kiếm con cháu của nhà Trần. Nhà Minh cho rằng họ Trần nhiều đời vẫn được lòng người và khuyên vua Lê phải tìm ra những người còn lại trong dòng họ Trần để ban lệnh nối dõi tông đường, với những điều kiện thuận lợi để dựng lại nhà Trần. Trong lòng Lê Lợi đã nảy sinh nghi ngờ lòng trung thành của Trần Nguyên Hãn. Lợi dụng tâm lý này, đám gian thần thừa cơ xuyên tạc, thêu dệt những lời vu khống nhằm đẩy Trần Nguyên Hãn vào vòng nguy hiểm. Đại Việt Sử Ký Toàn Thư nói rõ thêm: bọn Đinh Bang Bảng, Lê Quốc Khí, Trình Hoàng Bá, Nguyễn Tông Trí, Lê Đức Dư đón biết ý vua, đưa dâng sớ khuyên Thái Tổ quyết ý giết đi. Những người mà bọn Quốc Khí không bằng lòng đều bị chỉ là bè đảng của hai nhà ấy, tức Trần Nguyên Hãn và Phạm Văn Xảo, bị án tử và bị tù giam rất nhiều. Các quan đều sợ miệng chúng. Điều này dẫn đến kết quả là Lê Lợi đã ra lệnh bắt Trần Nguyên Hãn về kinh để tra xét. Theo Đại Việt Thông Sử ghi chép, có người tố cáo là ông mưu phản. Vua sai lực sĩ xá nhân bắt về hỏi tội. Mặc dù là những người cùng Lê Lợi chiến đấu và lập nên nhiều chiến công hiển hách, nhưng trước sức ép của vua và sự bất công, Trần Nguyên Hãn đã chọn con đường tự kết liễu đời mình. Ông phẫn uất khất trời rằng: tôi với vua cùng mưu cứu nước cứu dân, nay việc nghĩa lớn đã hoàn thành, vua lại muốn giết tôi. Hoàng thiên có biết, xin soi xét cho. Không rõ sau cái chết của Trần Nguyên Hãn, Lê Lợi có giải tỏa được những lo ngại về hậu duệ nhà Trần hay không. Tuy nhiên, năm 1429 là thời điểm mà Trần Nguyên Hãn qua đời. Vua Lê đã cử sứ thần sang nhà Minh để giải thích về việc tìm kiếm con cháu họ Trần. Theo Đại Việt Sử Ký Toàn Thư, lời giải đáp đại ý rằng: người nước chúng tôi đã tìm khắp nơi, nhưng con cháu họ Trần đều không thấy còn ai. Bọn thần nghĩ rằng người đại đầu mục nước chúng tôi là Lê Lợi, là người khiêm tốn, cung kính, cẩn thận, trung hậu, biết cách trị dân, rất được lòng người, có thể trông coi được đất nước. Theo ghi chép của Đại Việt Thông Sử, Trần Nguyên Hãn là người vô tội, bị oan khuất trước những âm mưu chính trị. Triều Nhân Tông năm Diên Ninh thứ 2, tức 1455, nhân đại xá nhà vua thương ông vô tội, ban chiếu trả lại ruộng nương của cải để biểu dương người có công lao cũ. Phó giáo sư tiến sĩ Trần Bá Trí trong cuốn Tấm Lòng và Trí Tuệ nhận xét vụ án này cùng vụ án Lệ Chi Viên của Nguyễn Trãi như sau: đều do lòng ngờ vực, ghen ghét kẻ có tài của vua nhà Lê gây ra. Nhưng liệu nguyên nhân có thực sự chỉ đến từ phía Lê Lợi? Bởi trong các tài liệu lịch sử cũng đề cập đến việc Trần Nguyên Hãn dù về ở ẩn nhưng lại cho làm nhiều nhà cửa, xây bằng gạch hoa và đóng thuyền chở binh khí. Chúng ta cùng đến với giả thuyết thứ hai về Trần Nguyên Hãn, rằng Trần Nguyên Hãn thực sự đã có ý đồ mưu phản. Theo Đại Việt Thông Sử, Trần Nguyên Hãn luôn giữ một ấn tượng tiêu cực về tướng mạo của Lê Lợi. Ông từng nhận xét Lê Lợi có tướng như Việt Vương, ám chỉ Việt Vương Cầu Tiễn, một nhân vật lịch sử nổi tiếng của Trung Quốc thời Xuân Thu. Việt Vương Cầu Tiễn mặc dù được ghi nhận là vị vua kiên nhẫn, biết chịu nhục để phục quốc, nhưng sau khi thành công, ông lại bị chỉ trích vì đối xử bạc bẽo, giết hại những công thần từng hết lòng phò tá mình. Qua lời nhận xét này, Trần Nguyên Hãn dường như ngầm ám chỉ rằng Lê Lợi cũng mang tính cách tương tự, có khả năng phản bội và hãm hại những người đã góp phần đưa ông lên đỉnh cao quyền lực. Điều này phản ánh phần nào sự bất an của ông về mối quan hệ với Lê Lợi. Nhưng liệu rằng đây có phải lý do khiến ông có âm mưu làm phản? Theo nhà nghiên cứu Trần Quốc Vượng trong cuốn Văn hóa Việt Nam tìm tòi và suy ngẫm, Trần Nguyên Hãn về làng lại dại dột làm nhiều nhà cửa, xây bằng gạch hoa và thuần phục, cũng như tậu voi, tậu trâu, từng đàn, đi lại rầm rập, lại đóng thuyền, chở binh khí nữa, ra cái dáng dấp sứ quân, nghênh ngang một cõi. Thế thì chưa biết động cơ chủ quan như thế nào, chứ như thế bịt sao được miệng thế xì xầm, phao truyền tin đồn. Người ta vu cho ông có ý làm phản và ông bị giết hại, hay bị bức tử, tự sát, hay là chết đuối, thì cũng như vậy là phải.
Đối với nhà nghiên cứu Trần Hoàng Vũ trong cuốn Mật Bổn, những bí ẩn lịch sử Việt Nam thời cổ trung đại, ông đánh giá rằng Trần Nguyên Hãn đã mặc nhiên nghĩ rằng Lê Lợi là người xấu. Nguyên Hãn tự ý làm nhiều nhà cửa xây bằng gạch hoa và đóng thuyền chở binh khí. Thế mà khi Lê Lợi sai lực sĩ xá nhân đến bắt về hỏi tội, Trần Nguyên Hãn đã vội kết luận rằng: tôi với vua cùng mưu cứu dân, nay việc nghĩa lớn đã hoàn thành, vua lại muốn giết tôi. Hoàng thiên có biết, xin soi xét cho. Trần Nguyên Hãn không nhận thấy việc xây nhà, đóng thuyền của mình là vi phạm quốc pháp, gieo sự nghi ngờ, mà vội vàng chụp mũ Lê Lợi là muốn giết mình, còn kêu gào ông trời phân xử. Nhưng điểm mấu chốt về ý đồ mưu phản có thể kể đến việc Trần Nguyên Hãn dính líu tới nghi án liên minh với các tù trưởng. Theo ghi chép của Đại Việt Thông Sử, tháng 11 năm Thuận Thiên thứ 3, tức 1430, thổ tủ châu Thạch Lâm Thái Nguyên là Bế Khắc Triệu và Nông Đắc Thái ở châu Thượng Lang liên kết với Trần Nguyên Hãn làm phản. Vụ phản loạn của Bế Khắc Triệu và Nông Đắc Thái xảy ra khoảng hơn 1 năm sau cái chết của Trần Nguyên Hãn đã trở thành sự kiện khiến triều đình nhà Lê củng cố quan điểm rằng Trần Nguyên Hãn có liên quan đến các mưu đồ nghịch phản. Lời cáo thị của vua Lê Lợi đã nhấn mạnh: chẫm xét, kẻ loạn thần tặc tử thì ai cũng muốn giết chết. Năm ngoái thằng Khắc Thiệu ở Thái Nguyên mưu làm phản, đích thần do thằng Hãn âm mưu, mầm mống họa loạn, không thể không triệt cho hết. Vua Lê Lợi không những chỉ đích danh Trần Nguyên Hãn mà còn ban hành cáo thị yêu cầu mọi bầy tôi phải lấy tên Hãn và Xảo làm bài học răn đe, với lời nhấn mạnh rằng nếu thực hiện được điều này, dân chúng sẽ được hưởng phúc thái bình. Từ những lời lẽ cáo thị, ta thấy rằng Lê Lợi đã có bằng chứng về âm mưu làm phản của Trần Nguyên Hãn. Thời điểm đó, lại có người tố cáo Trần Nguyên Hãn âm mưu phản nghịch. Lê Lợi lập tức ra lệnh bắt ông về kinh xét xử. Tuy nhiên, trước khi có thể tra xét, Trần Nguyên Hãn đã chọn tự kết liễu đời mình. Triều Lê Sơ ghi dấu trong lịch sử dân tộc với những chiến công lừng lẫy, đặc biệt là thắng lợi vang dội của cuộc khởi nghĩa Lam Sơn, đem lại độc lập cho dân tộc sau 2 thập kỷ bị nhà Minh đô hộ. Tuy nhiên, sau khi đất nước bước vào giai đoạn ổn định, nhiều công thần từng đóng góp lớn lao vào sự nghiệp dựng nên triều đại lại là những số phận phải chịu đau thương. Trần Nguyên Hãn, Nguyễn Trãi, Lê Sát, Lê Ngân, Phạm Văn Xảo là những cái tên tiêu biểu trong danh sách đã phải đối mặt với những kết cục bi kịch, phản ánh thực tế đầy khắc nghiệt trong cơ cấu quyền lực của triều đại mới được thiết lập này.